Xuất thân từ gia đình làm nghệ thuật, từ nhỏ chị Phùng Thanh Xuân đã theo học mỹ thuật. Những tưởng cô gái ấy sẽ theo đuổi ngành hội họa, nhưng sau một lần tình cờ biết tới ngành công nghệ thông tin, niềm đam mê công nghệ số càng thêm cháy bỏng trong chị. Khát khao theo đuổi chinh phục ước mơ làm chủ công nghệ số của mình. Sau khi tốt nghiệp Đại học Bách Khoa, một hình ảnh cô kỹ sư công nghệ đầy quyết đoán, thông minh, kiên định đã thực sự thành công trên bước đường theo đuổi đam mê công nghệ của mình. Xin kính chào quý vị và các bạn đã đến với chương trình Người Phụ Nữ Hạnh Phúc. Kính thưa quý vị, ngày hôm nay thì chúng tôi sẽ giới thiệu với quý vị một nhân vật rất là đặc biệt, một cô gái có sự lựa chọn của riêng mình, chắc chắn là như vậy và lại rất là thành công nữa. Chúng ta sẽ cùng có cuộc trò chuyện với nhân vật khách mời ngày hôm nay, chị Phùng Thanh Xuân. Một lần nữa thì cảm ơn Xuân đã nhận lời đến với chương trình Người Phụ Nữ Hạnh Phúc. Em cảm ơn anh Thái Tuấn và xin chào các khán giả. Cảm ơn Xuân rất là nhiều. Vì sao mà ở cái lời dẫn đầu anh lại nói là một nhân vật đặc biệt, có một cái sự lựa chọn nó cũng hơi khác biệt một chút xíu, đó là bởi vì cái sự lựa chọn ngành nghề của em. Dạ. Đó là công nghệ thông tin. Tất nhiên là bây giờ thì cái thời điểm này thì cũng có rất là nhiều bạn gái mà sẵn sàng mình đam mê và mình dấn thân theo lĩnh vực đấy, nhưng mà để thành công thì có lẽ là cũng không nhiều. Thế thì em có thể chia sẻ một chút xíu từ cái câu chuyện của mình là vì sao em lại lựa chọn ngành nghề này và quyết tâm theo đuổi cái đam mê của mình. Cái ngày mà em bắt đầu vào đại học ấy, đấy là ngành công nghệ thông tin cũng mới bắt đầu vào Việt Nam thôi. Thế lúc đấy thì có hai sự lựa chọn. Ba em thì là họa sĩ và cũng em cũng có rất nhiều thời gian là 3 năm đi học mỹ thuật để mình thi vào cái ngành gọi là cũng khác hoàn toàn với ngành công nghệ thông tin luôn á. Thế nhưng mà đến lúc đấy thì ba em có động viên là con thích vẽ thì có thể đấy là cái sở thích của con. Thế còn nếu mà mình chọn một cái ngành nào thì thử chọn một cái nào nó khác hơn đi, nó mới hơn đi. Tức là cũng là từ sự động viên của ba. Vâng, từ động viên của ba thì lúc đấy em cũng quyết tâm là thi vào trường Đại học Bách Khoa. Thế Đại học Bách Khoa lúc đó thì cũng là một trường khá là tốt mà cái ngành công nghệ thông tin cũng mới, cũng ít là con trai. Thì sau khi quá trình mình học tập thì mình cũng thi đỗ vào trường và trở thành một trong có 3 bạn nữ ở trong lớp thôi mà đến. Điều đấy. Vâng, lúc đấy là chín cánh đấy. Vâng, mi chín cánh và cứ đi vào trường thì hầu hết là toàn các bạn nam cả. Thực ra mà nói là Xuân đã góp phần giảm thiểu bớt cái định kiến về cái sự không thành công của phụ nữ trong ngành công nghệ thông tin ở cái thời điểm đấy. Vâng. Đúng không? Nó có những khó khăn nhưng mà chắc chắn là có những cái thuận lợi, đúng không? Đặc biệt là trong quá trình học tập. Nếu mà nói về thuận lợi ấy, thì thực ra là trong lúc đấy ấy, thì nữ rất là ít và bọn em có những cái sự ưu tiên rất là nhiều từ bạn bè, từ thầy cô. Ví dụ như thầy cô thì cũng bảo động viên là thôi nữ thì mình có những cái mà khó khăn như kiểu học thì ngành công nghệ thông tin là một ngành phát triển rất là mạnh. Luôn luôn là thay đổi và trong ngành công nghệ thông tin tại thời điểm của bọn em ấy thì là có rất nhiều nam giới, các bạn nam thì rất là thông minh. Nếu mà để mà mình có thể học được và mình trưởng thành được trong cái môi trường như thế thì em thấy là cũng là cái thử thách và cần cái sự cố gắng rất là nhiều. Thì các thầy các bạn cứ hay động viên là thế Xuân ơi thì em có thể vào chung nhóm các bạn trai rồi là mình cùng làm nhóm. Thế nhưng mà lúc đó thì mấy bạn gái bọn em ấy cứ muốn quyết tâm là mình cứ thử làm xem như thế nào, thì mình học được cái gì thì mình sẽ học được cái đấy. Và mình cũng sẽ gọi là thử thách sự bản thân của mình. Thì bọn em cũng cố gắng là làm thế nào mình cứ làm dần rồi mình sẽ học tập dần và mình phát triển dần và mình sẽ có một cái ghi nhận từ các bạn, từ thầy cô. Và chính vì thế mà anh cũng đã nắm bắt được thông tin là em khi mà đang còn ở trên ghế nhà trường ấy thì em đã bước vào làm việc ở môi trường thực tế rồi. Vâng, đúng rồi ạ. Năm đấy là năm 2004, lúc đấy vẫn là năm cuối. Thế nhưng mà hồi đấy có cuộc thi trí tuệ Việt Nam thì có vào các trường để tuyển sinh những cái bạn mà làm được việc, học tốt thì bọn em đi vào thực tập luôn của FPT mà cũng không cần phỏng vấn gì. Và vì sao em nghĩ rằng là mình sẽ phải bắt đầu khởi đầu mới mà em không lựa chọn là mình cứ gọi là yên tâm mình ở cái vị trí em nhớ lại cái thời điểm đấy là thời điểm năm em 35 tuổi. Thời điểm đó thì em đang gọi là người quản lý một cái nhóm kiểm thử phần mềm, mà trong nhóm kiểm thử phần mềm thì rất nhiều các bạn nữ. Các bạn nữ thì thông thường là đến cái tuổi mà có con, xây dựng gia đình thì lại bị chững lại cái sự nghiệp, và sau đó khi các bạn quay lại thì sẽ có những cái khó khăn hơn. Thì em cũng muốn là giúp các bạn đấy xem là làm thế nào mà các bạn ấy có một cái sự phát triển sự nghiệp hơn. Ngoài ra nữa là cái may mắn là em được đi rất nhiều nước thì em nhìn thấy rằng là ở trên thị trường thế giới thì đều có những công ty kiểm thử độc lập, thế mà ở Việt Nam thì lại chưa có. Thế là em nghĩ đó là một cái thị trường cũng như là giúp được cho các bạn đấy. Thế là em khởi nghiệp mà em nhớ lúc đấy khởi nghiệp nó giống như kiểu là bắt đầu từ con số 0 ấy anh. Không có cái gì cả. Mình ra mình không có khách hàng, mình không có văn phòng, mình cũng không có nhân sự. Thì lúc đấy em có hỏi với chồng em là anh ơi thì cho em
làm nhé, em xin là 6 tháng thôi. Thì nếu mà em mà không tìm được khách hàng ấy, thì lúc đấy em sẽ quay về mình đi làm rồi kiếm tiền rồi cùng hai vợ chồng nuôi con. Thế nhưng mà lúc đấy chồng em cũng động viên mà cứ làm đi. Thế là trong lúc mà em khởi nghiệp như thế thì trong 6 tháng có những lúc mà có những hôm em nhớ là phải thức thâu đêm để gọi khách, rồi mình gửi hàng ngày, mình gửi hàng trăm cái email, rồi follow up hàng rất là nhiều cuộc họp mà với những cái đối tác khách hàng ở nước ngoài á, thì phải thức khuya. Đấy thì kéo dài đến tận 5 tháng sau thì em mới có khách hàng đầu tiên. Đấy là cái dự án đầu tiên để giúp cho bọn em gọi là cất cánh. Và cái điểm may mắn là sau 6 năm thì từ cái công ty chuyên về cầm thử phần mềm thì hiện nay bọn em đã xây dựng một nhóm bao gồm 3 công ty liên quan đến lĩnh vực công nghệ thông tin. Thì đấy chính là những thứ mà bắt đầu nó nhỏ thôi, nhưng mà giấc mơ của em nó cứ dần dần nó tiến đi, và nó cũng là một cái gì đấy mình cảm thấy là mình đã đóng góp được cái gì đấy, mình làm được một cái gì đấy sau 6 năm. Cái duyên tới với nghề làm kỹ sư công nghệ là một sự tình cờ, nhưng nó lại thắp lên ngọn lửa đam mê trong chị Phùng Thanh Xuân. Sự tinh tế, điềm tĩnh, mềm dẻo và linh hoạt của người phụ nữ có lẽ là lợi thế đã giúp chị thành công trên con đường đã chọn. Là một bóng hồng giỏi công nghệ, đảm việc nhà, khéo léo trong quản lý, tỉ mẩn trong công việc, chị Phùng Thanh Xuân là một trong rất ít những nữ thủ lĩnh dẫn dắt công ty công nghệ thông tin thành công tại Việt Nam. Có lẽ nhiều người vẫn nghĩ kỹ sư công nghệ là rất khô khan và cứng nhắc, nhưng có lẽ ít ai biết bên trong một nữ kỹ sư công nghệ quyết đoán, kiên định đó lại là một người phụ nữ rất dịu dàng và tình cảm. Chị Xuân là một người rất là nghiêm khắc, nhưng mà lại biết mềm mỏng đúng lúc. Chị Xuân không chỉ là một người lãnh đạo mà còn như là một người chị cả trong gia đình. Chị cho mình rất là nhiều lời khuyên ở trong cuộc sống cũng như trong công việc. Bản thân em cũng là một người học trong ngành công nghệ thông tin, và trước đấy thì em cũng đã nghĩ rằng là cái ngành công nghệ thông tin này rất là khô cứng. Nhưng mà khi mà mình được tiếp xúc và mình được làm việc với chị ấy rồi thì em mới thấy là cái suy nghĩ đấy của em không còn nữa, và em cảm nhận rằng là chị ấy sẽ rất phải là đam mê thì mới có thể theo đuổi được những cái ngành chẳng hạn như ngành công nghệ thông tin như thế này. Sân chơi công nghệ ngày càng mở rộng, đó cũng là lúc chị em phụ nữ có nhiều cơ hội hơn để thử sức với những đam mê của mình. Với chị Xuân, phụ nữ muốn thành công trong lĩnh vực rất mới mẻ và đầy cơ hội này thì cần quyết đoán hơn. Mọi sự đắn đo thường khiến phụ nữ lùi bước trước khó khăn. Cân bằng cuộc sống giữa gia đình và theo đuổi đam mê là rất khó, nhưng người phụ nữ dám bước lên và đứng trên cán cân đó thì lại càng khó hơn. Đặc thù ngành công nghệ thông tin là phải luôn làm việc với cường độ cao và đòi hỏi nhiều kỹ năng, nhưng càng khó khăn và vấp thì càng có nhiều kinh nghiệm và nhanh chóng vượt qua các rào cản. Đó cũng chính là cách người phụ nữ ấy đã khởi nghiệp thành công bằng chính những nỗ lực của mình. Ngày nay, sân chơi công nghệ thông tin đã mở rộng hơn và có sự tham gia ngày càng nhiều của giới nữ. Đây cũng chính là cơ hội cho phụ nữ trong lĩnh vực công nghệ thông tin. Họ có thể nhanh chóng theo đuổi đam mê và thành công nhiều khi tốt hơn nam giới ở lĩnh vực đã chọn. Những định kiến về sự khô khan, khó khăn của nghề công nghệ thông tin sẽ dần được xóa bỏ trong thời đại công nghệ 4.0. Khi mà mình chia sẻ ở những câu chuyện đầu tiên ấy thì bao giờ nó cũng cần cái sự may mắn, nhưng mà rõ ràng là cái quyết tâm của em nó đã giúp cho em là thực sự là mình có thể vẫy vùng với những cái đam mê của mình. Và điều đặc biệt là đấy, bây giờ không phải nói như anh nói ngày xưa là thì lúc ấy mình học ở Bách Khoa mới có 3 bạn nữ thôi, đúng không ạ? Nhưng mà bây giờ thì cái số lượng nữ giới của mình làm công nghệ thông tin đã rất là nhiều, gần 4%, đúng không ạ? Và đặc biệt là ở công ty của em cũng là một cái minh chứng rất là rõ là gì? Người phụ nữ nếu mà chúng ta biết tập trung hết tất cả lực của mình, biết phân phối thời gian thì mình có thể thực sự là thành công được. Và cái điều quan trọng nhất là lúc đó thì là được cái sự ủng hộ của ông xã, đúng không? Cho nên là em đã có một cái khởi đầu nó thực sự thành công như vậy. Thế nhưng mà nói gì thì nói, như đầu tiên em làm, đúng không? Cái việc có thể em quen rồi, nhưng mà cũng vẫn phải đòi hỏi những sự khắt khe nhất định. Thế thì cái lợi thế đặc biệt đối với những phụ nữ, bởi vì là phụ nữ thì vốn là cái tính mà cẩn thận hơn. Thực ra là với cả ngành công nghệ thông tin hiện nay ấy, thì nữ giới, cái tỷ trọng của nữ so với nam ngày càng phát triển rất là mạnh. Các bạn nữ mà khi bắt đầu học ấy, thì các bạn ấy sẽ có một cái có thể là lo lắng là thế ngành đấy là cái ngành nó rất là khó, nó phát triển rất là nhiều, mà rồi là cho nam. Thế thì các bạn ấy sẽ có thể lo ngại. Nhưng mà thực ra là hiện nay đối với nữ thì nữ giới có những cái lợi thế rất là tốt. Và trong ngành công nghệ thông tin thì cũng không chỉ có là lập trình viên
những nhà phát triển hoặc là programmer, developer, mà có rất là nhiều các cái ngành khác, những cái nghề khác mà người ta có thể làm được, và nó sẽ phát huy được tối đa những cái ưu thế của người phụ nữ. Hiện nay Việt Nam đang là điểm đến rất là tốt về ngành công nghệ thông tin của thế giới. Rất nhiều nước khác đang muốn vào Việt Nam, thì nhu cầu hàng năm là phải có 150 nhân sự kỹ sư công nghệ thông tin, mà các trường đại học hiện nay mới đào tạo được nó 1/3 thôi. Tức là cái con số đó chưa Như là đủ, rất chưa là đủ. thiếu. Và nếu mà các bạn nữ cứ gọi là thử sức, cứ thử, nếu mà mình thích là mình thử thôi, thì các bạn sẽ có một cái gọi là một cái cơ hội rất là lớn trong ngành này. Rõ ràng là với cái chứng minh của xã hội hiện tại và những chia sẻ của Xuân vừa rồi, thì thực sự mà nói là nếu như chúng ta gạt bỏ định kiến mà sẵn sàng bước đến ước mơ của mình với cái khả năng của mình thì mình có thể làm được. Thế nhưng mà cũng phải nói đi thì nói lại, phụ nữ thì bao giờ cũng là người giữ lửa trong gia đình, rất là quan trọng, đúng không ạ? Với em thì cũng lại là một cái câu chuyện mà bây giờ thì quý vị khán giả chắc chắn là muốn nghe, là một người CEO bận rộn như vậy, quản lý cả một cái công ty rất là lớn, lo việc cho anh em rồi dấn thân có rồi, đúng không? Nhưng mà em cũng là người vợ trong gia đình. Vậy làm thế nào để em có thể cân bằng cái thời gian như thế để mình cũng sắp xếp được công việc, đồng thời là mình cũng chăm sóc con cái? Phụ nữ luôn luôn có một cái tâm trong lòng ấy, là luôn luôn coi trọng gia đình. Và đối với em thì cũng như vậy thôi. Trong những cái ngày đầu khởi nghiệp thực sự là rất là vất vả. Bởi vì sao mình vừa cân đối giữa công việc lẫn với cả gia đình ấy. Thì em nhớ có những đợt là làm việc ở trên công ty phải đến 10 tiếng rồi đó. Sau đó thì con lại ốm, lại đi vào bệnh viện. Thế xong mình thức cả đêm ở trong đó, xong rồi mình lại sáng hôm sau mình đi làm. Thì em cũng phải chia sẻ rằng là cái việc cân đối giữa sự nghiệp với cả gia đình là một cái việc không dễ dàng gì. Vâng, nhưng mà nếu mà khi mà mình đã có một cái mong muốn là mình muốn làm cái việc này rồi ấy, thì mình sẽ tìm cách để mình cân bằng theo cái thời gian, mình đặt những cái ưu tiên, rồi là mình có thể nhờ sự trợ giúp của gia đình. Em nghĩ rằng là cái sự phát triển của người phụ nữ ở trong xã hội nó sẽ không phải là đối lập với cả sự gọi là chăm sóc của người phụ nữ trong gia đình. Hai cái đấy là hoàn toàn mình có thể cân bằng được nếu mà mình nghĩ rằng là mình sẽ làm được. Và điều quan trọng nhất là làm sao mà mình phải cái phân chia cái thời gian nó thật sự hợp lý, và cái bước ưu tiên của mình nó phải là cái nào là ưu tiên số 1, cái nào là số 2, đúng không ạ? Và sau đấy thì mình cân bằng được. Nói thì về mặt lý thuyết thì anh cảm nhận là nó cũng dễ, đúng không? Nhưng mà thực tế là nó không đơn giản một chút nào cả, đúng không? Đặc biệt với em, một cái công việc bận rộn như vậy, mình dành thời gian con cái thế nào thì thực ra thì đây cũng là một cái bài học mà cũng là một cái thiệt thòi nói chung cho phụ nữ, đúng không? Bởi vì rõ ràng là nói gì thì nói, quay đi quẩn lại thì phụ nữ cũng là người giữ lửa trong gia đình. Mình vượt qua rồi, đúng không ạ? Có những cái khởi đầu của một cái startup của mình nó khó khăn như vậy mình còn vượt qua, thì cái kia nếu mà có sự đồng lòng của những người thân yêu nhất trong gia đình thì cũng không có cớ gì mà mình không có thể vượt qua được. Anh hỏi một chút xíu là khi mà chia sẻ với Xuân thì anh nghĩ là em hướng rất nhiều tới cái công việc, đặc biệt là không chỉ là phục vụ mục đích của bản thân em nữa, mà em cũng muốn chia sẻ với rất là nhiều chị em có cái khát vọng được làm, mà rồi là team của mình, đội của mình, đúng không ạ? Và những cái người có cùng cái đam mê về công nghệ. Thế thì cái thời gian mà em dành riêng cho bản thân thì sẽ là như thế nào? Thực ra là thời gian dành riêng cho bản thân thì mình sẽ hơi hiếm đấy anh. Chắc chắn là như thế. Thực ra là em là phải cắt xén thời gian ngủ Rồi, để mình rất là khó. Có những lúc mà ngủ 8 tiếng được rồi, mà ví dụ mình mà muốn tập thể dục hoặc là mình muốn tăng cường sức khỏe thì là em phải dậy rất là sớm. Thì tranh thủ lúc mọi người ấy thì mình tập thể dục. Đấy, sau đó thì buổi tối ấy thì mình lại tranh thủ. Đấy thì nói chung là dành cho mình thì sẽ ít hơn. Thế nhưng mà cái niềm vui mình nhận được ấy thì nó nhiều lắm anh ạ. Trong lúc làm Đúng thôi rồi. Cái đấy nó cũng là cái chăm sóc bản thân Và cũng là cái bù trừ, đúng không? Vâng, đúng rồi. Đúng rồi. Thì thôi thì mình mất một cái này thì mình được một cái khác. Điều quan trọng là mình cũng phải cân đối thời gian để làm sao để mình có thể thực sự thoải mái nhất với cái việc là em duy trì cái niềm đam mê, và cũng là một cái niềm cảm hứng đặc biệt là cho các bạn nữ, đúng không ạ? Mà muốn theo đuổi cái đam mê của mình và trong cái ngành hẹp hơn nữa là ngành công nghệ thông tin, đúng không ạ? Và một lần nữa thì cảm ơn Phùng Thị Xuân đã chia sẻ trong chương trình ngày hôm nay. Chúc cho em có nhiều sức khỏe, vẫn giữ ngọn lửa đam mê ấy để thực sự là mình sẽ bước ra và tỏa sáng ở toàn cầu, chứ không chỉ là gói gọn trong một vài cái khu vực mà mình đã làm. Vâng, em cảm ơn anh, và em cũng chúc là chương trình sẽ có rất nhiều chương trình hay và có thể truyền cảm hứng thêm cho những người phụ nữ hiện nay ở trong ngoài xã hội, để mọi người có những cái xây dựng cái đam mê của mình, và có những cái lúc mình sẽ khó khăn thì mình sẽ dễ dàng vượt qua.
quý vị, hiện tại thì tôi đang có mặt tại không gian sẽ diễn ra những hoạt động bất ngờ để dành tặng những phần quà cho người phụ nữ hạnh phúc của chúng ta ngày hôm nay. Đó là chị Phùng Thanh Xuân. Và ở đây thì mọi người cũng đang chuẩn bị những cái khâu cuối cùng rồi. Và chúng tôi rất là tò mò, không biết một lát nữa khi nhận những phần quà thì chị Xuân sẽ có những cảm xúc và những phản ứng như thế nào. Chúng ta hãy cùng chờ đón nhé. Hôm nay là mình quay phóng sự đặc biệt nên em sẽ xuống đón chị từ đây. Ok. Ở đây thì chị sẽ được nhận một điều khá đặc biệt. Ôi, chị cảm ơn em. Ở đây là thiệp có chữ gì đấy ạ? Trong này là chúc mừng ngày mà không biết nói gì á. Chúc mừng ngày ạ, chưa biết nói gì thì đây sẽ gợi mở thêm cho chị một gợi ý nữa. Ôi, chị cảm ơn người. Ôi, hoa đẹp. Có đất hoa sen đẹp vậy ha. Chị cảm ơn. Tấm thiệp thứ hai, nội dung đó chính là Việt Nam. chúc mừng ngày và Việt Nam. Không biết là hai gợi ý này thì đã giúp chị nhớ ra từ khóa nào chưa? Ngày phụ nữ Việt Nam hả? Thôi trong quá trình mà mình đi lên thì mình sẽ đoán dần nhé chị nhá. Ok, chị cảm ơn. Chị thấy bất ngờ lắm, tại vì chị cũng chưa biết là sao hôm nay chị lại được nhận hoa sen đấy. Tại vì là thực ra chị rất thích hoa sen, mà mùa này thì nó cũng là cuối thu rồi, lá hoa sen còn là rất là hiếm, thì cũng không hiểu sao các bạn lại tìm được hoa sen. Chị hãy cùng bình tĩnh để chờ đón những điều bất ngờ tiếp theo nhé. Điều ngạc nhiên lắm. Hơi hồi hộp tí nhưng mà vẫn thích lắm. Nên mình sẽ đi về phía bên trái nhá chị nhá. Ôi, chị cảm ơn. Ở trong đây nhiều hoa sen này. Hoa siêu to khổng lồ. Trời ơi, là ngày doanh nhân luôn hả? Chị còn không nhớ là ngày này luôn đó. Bây giờ thì mình sẽ cùng đi vào phía bên trong chị nhá. Xin mời chị. Đây là phần quà đầu tiên mà chị có thể chọn đọc một vài tấm thiệp nhá. Chị có thể đọc to lên ạ. Em Ngọc Anh, Team LA. Chúc chị Xuân của chúng em thật nhiều những điều tốt đẹp. Wow. Đọc xong mà cũng thấy hồi hộp đấy. Ở đây thì em thấy có một tấm thiệp khá là đặc biệt này. Em chào chị Xuân, dù chưa được nói chuyện cùng chị nhưng em rất ngưỡng mộ chị ạ. Chị là người phụ nữ thời đại 4.0 mà mọi người đều muốn noi theo. Đây là một trong số những nhân viên mà cũng đã chuẩn bị với chiếc bảng này đó chị. Đấy thì không biết là mọi người có một chút cái chia sẻ nào đấy không? Tức là từ khi mình vào thì mình cũng nhận được sự giúp đỡ của chị Xuân rất là nhiều và cảm thấy chị ấy là một người rất là nhiệt huyết và có thể truyền được năng lượng cho nhân viên ấy. Cái sự thúc đẩy của chị ấy trong công việc rất là nhiều và cũng rất cảm ơn chị Xuân vì đã luôn hỗ trợ team marketing trong thời gian vừa qua. Cảm ơn món quà đầu tiên. Ngay bây giờ thì em cũng sẽ mời ra phía đây, cũng là một người cũng hết sức đặc biệt với chị. Xin mời nhân vật đặc biệt đầu tiên ạ. Ôi, cảm ơn Đức. Ok. Em chúc chị một ngày doanh nhân thật nhiều sức khỏe, luôn luôn hạnh phúc. Khi mà đã biết được là chị mang tinh thần Việt Nam muốn nâng tầm các kỹ sư vươn tới các thị trường toàn cầu. Em ơi, cảm động quá, thật sự là ý nghĩa đó. Chị cảm ơn mọi người vì đã luôn đồng hành cùng công ty, hiểu chị và cùng nhau mình sẽ phát triển hơn nữa nha. Đó, có rất nhiều những cái sự gửi gắm dành cho đứa con tinh thần của chị Xuân cũng như là đứa con tinh thần của chung tất cả mọi người. Và em nghĩ rằng là không chỉ là sen là biểu hiện của sức mạnh của công ty này, rồi những ý đồ mà chị đặt để cho công ty của mình đâu, mà còn là hoa sen còn là thứ mà để chị có thể truyền lửa cho những nhân viên của mình nữa. Chị cảm ơn mọi người, chị rất là thích hoa, đặc biệt là hoa sen. Thì cái đấy cũng là một cái mà nó vừa là ý nghĩa với cả công ty, với cả cái sự nghiệp của mình ấy, và nó cũng là cái loài hoa mà chị rất là thích, bởi vì hoa này thì như mọi người biết là nó vẫn đẹp mà nó vẫn phát triển trong đầm lầy từ những cái khó khăn nhất. Thì chị cũng hy vọng là công ty bọn chị dù có khó khăn đến mấy thì mọi người cũng sẽ luôn vươn lên, luôn phát triển và tỏa sáng rực rỡ như bông sen vậy. Và bên cạnh những món quà đến từ những nhân viên mà có mặt tại đây thì cũng sẽ có một món quà đặc biệt nữa. Cùng hướng sự chú ý lên chiếc màn hình ở phía bên này ạ. Xuân từ rất lâu trước đây rồi. Chị Xuân thì là một người rất là chỉn chu trong công việc. Trong công việc và trong cuộc sống thì sau một thời gian dài làm việc với Xuân thì thấy là tức là chị Xuân thì có khả năng là rất là bám mục tiêu, cũng sẽ là tìm mọi cách để gọi là rất là flexible, tìm rất là mềm dẻo để giải quyết được cái vấn đề này. 6 năm gắn bó đi theo chị Xuân ấy, thì thực ra mình học được rất nhiều điều từ việc mình phát triển bản thân, ngôn ngữ rồi về cách thức làm việc của chị Xuân. Bình thường mọi người sẽ nói nhưng mà nói về công việc, nói về mình nó cứ kỳ ấy. Chúc chị Xuân là càng ngày càng mạnh khỏe để có nhiều thành công hơn nữa cùng công ty.
giúp công ty càng ngày càng phát triển. Em thấy là trong cái đoạn clip vừa rồi ấy, thì mọi người cũng chia sẻ rất nhiều điều với chị, nhưng mà cái keyword chính của mình vẫn là cái từ khóa là tình cảm. Chị rất là cảm động ấy, tại vì phải cảm động độ nhất chính là Hải á, tại vì Hải là một người rất là ít nói, và nhiều lúc Hải còn trêu chị nhiều ngược lại những thứ Hải nói ngày hôm nay cơ, và cũng cảm thấy là mình đã có những người cộng sự rất là tốt, cùng hiểu nhau, thì cái đấy là cái niềm hạnh phúc của chị cũng như là sự may mắn của chị. Theo em được biết là khi mà chị chia sẻ trên talk show á, cái thời điểm đầu mà chị khởi nghiệp công ty cũng xuất phát từ cái mong muốn là có thể tạo thêm công việc làm này cho những cái chị em mà sau khi trải qua quá trình sinh con, ở thời gian ở cữ rất là lâu, thì họ sẽ có một cái công việc ngay khi mà họ quay trở lại. Thì đó là một trong những cái tâm niệm của chị thời điểm đầu đấy, và em nghĩ là cái điều này đã truyền cảm hứng được cho rất nhiều người rồi. Ngày hôm nay thì món quà tiếp theo cũng sẽ được gửi tới từ những người cộng sự là nữ của chị. Chị đang rất là háo hức mong chờ thêm bất ngờ tiếp theo đó là cái gì ấy. Ôi trời ơi. Cảm ơn nhiều. Ở đây là chúng ta có một sự xuất hiện của một người cộng sự nữ của chị. Tại sao mà khi gặp chị Thúy với chị Hạnh ra một cái là ôi rất là vui, xong rồi sau đó thì lại xúc động như vậy? Thực ra thì chị rất là quý Thúy và Hạnh, tại vì các bạn đấy rất là gần gũi với chị. Chị có nhớ những ngày đầu bọn chị đi, ngày đầu công ty còn rất là nghèo, mọi thứ đều kiểu cũng không có nhiều tài chính để mình có thể lo được hết, nhưng mà Thúy thì đã giúp chị rất là nhiều, tổ chức những cái cuộc team building ở, chị nhớ ở Tam Đảo á. Chị cười, nói chung mà không thể dừng cười được. Bọn chị chơi trò chơi và cười, và cái đấy tài chính nó không phải là một vấn đề, mà lúc đấy cái tình cảm của anh em ấy và cái niềm vui ở trong đấy nó làm chị nhớ mãi buổi team building đấy cho đến tận bây giờ. Hôm nay thì hai chị có mang đến một phần quà. Đừng nói là Hạnh vẽ nha. Đây là bức tranh do chính em vẽ. Ở đây còn có một chiếc thiệp nữa. Đối với em, chị không giống ánh bình minh mà giống ánh chiều tà hoàng hôn, dịu dàng nhưng đem lại nhiều cảm giác an lành. Cảm ơn chị vì đã ở bên và đồng hành cùng em từ những ngày đầu. Rất nhiều những cảm xúc. Thì bức tranh này thật ra từ cảm nhận của em thôi, thì năng lượng của chị tỏa ra thì nó không giống ánh bình minh, nó rất khá là gắt, mà nó giống như là ánh hoàng hôn thì nó dịu dàng và nhẹ nhàng hơn, nhưng mà đem đến cho người ta cảm giác là rất là an lành và giúp mọi người có thể kiểu an tâm và bình tâm làm công tác trong công việc á. Chị chỉ muốn cảm ơn rất là nhiều mọi người đã dành tình cảm cho chị ấy. Chị biết là kiểu nhân vô thập toàn ấy, mình cũng không phải là một cái người hoàn hảo, nhưng mà quan trọng là yêu nhau củ ấu cũng tròn ấy. Mình có tình cảm với nhau thì mọi thứ nó đều suôn sẻ cả, và chị trân trọng tình cảm của mọi người dành cho chị. Thay cho lời nói rất là nhiều. Cảm ơn mọi người vì ngày hôm nay đã dành cho chị Xuân rất nhiều những cái phần quà đặc biệt. Chị Xuân còn là một người mà khởi nghiệp ở một lĩnh vực mà em nghĩ là hiếm có người phụ nữ nào dám dấn thân vào, đó là về ngành công nghệ thông tin. Tại sao một người phụ nữ nhỏ bé thế này, một người phụ nữ tình cảm thế này mà lại chọn một cái lĩnh vực khó khăn như thế không? Đối với em thì em cảm thấy là cái câu chuyện của chị Xuân á, đã không chỉ truyền cảm hứng đến tất cả nhân viên trong công ty. Câu chuyện này thì tất cả mọi người đều biết và mọi người đều trân trọng về ước mơ của chị Xuân, và mọi người đều muốn cố gắng cho ước mơ đấy cùng với chị Xuân. Cảm ơn các chị rất nhiều. Qua những cái câu chuyện của chị, qua việc được lắng nghe và theo dõi những cái tình cảm của mọi người dành cho chị Xuân á, thì em cũng cảm nhận được một điều là tất cả những cái ước mơ, những cái nỗ lực, những cái khát vọng của chị dành cho những cộng sự của mình, dành cho những cái đứa con của mình trong suốt thời gian vừa qua ấy, thì vừa thể hiện chị là một người rất tình cảm, vừa thể hiện chị là một người rất là kiên cường. Và quả ngọt thì mình cũng đã thấy rồi, không chỉ là mình có những cái bước phát triển nhất định trong sự nghiệp của mình. Và Phay nghĩ rằng là câu chuyện mà quý vị khán giả cũng đã vừa được theo dõi dành cho chị Xuân, một người phụ nữ nhỏ bé nhưng cũng rất là kiên cường, đã truyền cho chúng ta thêm những cái động lực về một người phụ nữ có thể theo đuổi lĩnh vực công nghệ thông tin, một lĩnh vực mà chắc chắn là sẽ có ít nhiều những định kiến dành cho các chị em phụ nữ, đúng không ạ? Và ở đây chúng ta có thể thấy rằng là bất cứ khi nào mà mình có một cái đam mê, một cái nỗ lực nào, việc mà mình kiên định theo đuổi nó thì sẽ đem đến cho mình những cái thành công nhất định thôi. Và chúc cho chị Xuân cũng như là những người phụ nữ làm kinh doanh sẽ luôn luôn có thật nhiều sức khỏe để làm sao đạt được những ước mơ của mình và có thật nhiều hạnh phúc, không chỉ trong ngày doanh nhân Việt Nam mà còn trong 365 ngày trong một năm nữa. Và câu chuyện của chị Xuân vừa rồi thì cũng đã khép lại chương trình Người Phụ Nữ Hạnh Phúc của chúng tôi ngày hôm nay. Còn bây giờ thì thời lượng của chương trình Người Phụ Nữ Hạnh Phúc cũng đã kết thúc rồi. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình tiếp theo.